Chào các anh em, nếu như các anh em đang đi tìm một loại cám cho con chim khiếu của mình nó hót căng lửa này, đấy, và nó thay lông nhanh thì đây là cám dành cho các anh chị và các bạn nhé. Bên em thì có 3 số cám này. Các anh chị phải biết cách sử dụng đúng cách, đúng thời điểm thì con chim của chúng ta sẽ hót căng này. Cám số 0 này là cám coi như là dành cho chim mộc, chim thay lông này. Cám số 1 dành cho chim vào lửa và chim hót này. Nếu các anh em nuôi ở nhà thì dùng số 1 là ok rồi. Còn cái số 2 này dành cho chim căng lửa này, chim múa này. Đấy. Thì nếu các anh em mà các bạn ấy muốn mua cám về thì các anh em phải biết được đầu tiên phân biệt được cái cám tốt hay không ấy. Thì anh chị mở ra này, cái hạt cám nó phải như ở cái trên hình video các anh chị nhìn thấy này, 10 hạt như 10 này. Cái thứ hai là cái hạt cám của chúng ta ấy, nó phải coi như là có màu sắc đồng đều nhau này. Cái thứ ba là khi mở cái túi cám ra nó phải màu thơm nhá. Cái nếu mà màu hắc ấy thì là cái cám lên cám kém chất lượng nhá, con chim của chúng ta ăn không hiệu quả đâu. Nếu các anh chị và các bạn cần tư vấn này, hãy liên hệ theo số điện thoại.